Chia sẻ cho những anh em thay vì phải mất mấy chục triệu mới có một cái bộ cửa thì cái phương án bây giờ là có thể làm những bộ cửa như thế này. Cửa CNC nha. Cái mặt nó sao xấu dữ ta. Cái mặt đó là mặt bên dưới nên là nhìn nó sẽ hơi bị khói như vậy nha. Mặt trên là mình có thể là thiết kế được những cái họa tiết hoa văn như thế này. Đây gọi là cái công nghệ cắt CNC laser nên là mặt của nó sẽ sáng và bóng hơn. Và một cái điều mà mình thấy là những cái CNC laser mà khi mọi người làm nhà thì mọi người có thể đặt những cái phôi như thế này về nhà tự làm. Mình có một cái khung rồi á thì mình đã có thể làm được cái bộ cửa rồi nha. Những cái bộ cửa như thế này có thể là cắt được cái chữ lên trên đó luôn. Nên là CNC nó sẽ có một cái lợi thế là về thiết kế, nó sẽ ưu tiên về mặt thiết kế, nó sẽ hỗ trợ mình rất là nhiều. Nên là mọi người cũng có thể tham khảo những cái loại như thế này. Rồi giờ thì giao mấy cái sắt với lại sẵn quay mấy cái CNC cho cả nhà xem. Chút nữa mình sẽ quay đứng lên trên, mình quay một vòng cho cả nhà xem một cái mẫu như thế này thì có thể làm được những cái bộ cửa nào phù hợp cho những ai mà chuẩn bị trước khi xây nhà nha. Rồi ok, lưu ngay cái mẫu này lại.